Okay, we have a synchronization problem. I pass on to that in the understanding English as well. Pass on to them now you've got the synchronization thing. Yeah, there we go. Okay. So the key target audiences for this presentation today are first, the architects and engineers, construction managers, and energy service providers in the private sector here in Hanoi. Thế thì đối tượng chính của cái khóa học buổi sáng ngày hôm nay đấy là các kiến trúc sư, kỹ sư, các nhà quản lý xây dựng, các đơn vị cung cấp dịch vụ điện, năng lượng, đặc biệt là trong khu vực tư nhân ở Hà Nội. And what we're trying to do is enhance the technical capability of the Vietnamese professionals in the building sector. This is our primary objective. Và cái mục đích chính của chúng tôi là tăng cường năng lực, đào tạo tập huấn cho các cán bộ làm việc trong ngành xây dựng ở Việt Nam. Đây là mục tiêu chính. The second audience is for building owners, investors, and lenders, and we want to raise the awareness of energy efficiency potential in the in the private sector. Cái đối tượng thứ hai đấy là những nhà đầu tư, những đơn vị xây dựng phát triển công trình, các ngân hàng cho vay vốn để có thể giáo dục nâng cao nhận thức về các vấn đề tiết kiệm năng lượng trong xây dựng công trình. So for MOC, DOC, the building owners and operators in the public sector, we're trying to enable government officials and staff members, and there are some of you here, to better support the delivery and certification of high performance green buildings. Và đối tượng thứ ba của chúng tôi đấy là Bộ Xây dựng cũng như là các sở xây dựng, chủ công trình, các đơn vị vận hành công trình để nâng cao nhận thức của các đơn vị này, đồng thời là có những cái cơ chế để có thể thúc đẩy quá trình tức là cấp chứng chỉ, chứng nhận tòa nhà xanh hoặc là công trình tiết kiệm năng lượng. So we have 2 days of training in 3 training courses. The main topics are integrated design of high performance buildings, building energy simulation examples, and green building approaches. Như vậy thì trong 2 ngày này chúng ta sẽ có 3 khóa tập huấn tất cả với các chủ đề chính. Thứ nhất là tích hợp, thiết kế tích hợp và kiến trúc để xây dựng các công trình hiệu năng cao, tòa nhà xanh, tiết kiệm năng lượng. Cái nội dung thứ hai là trình bày các ví dụ mô phỏng về sử dụng năng lượng trong các công trình mà tôi vừa nói. Còn cái ví dụ thứ ba là các bước tiếp cận chủ yếu đến các công trình xanh. Okay. We're going to, in general, to this morning talk about space loads, which means the architectural loads in the space, from the sun, from the difference in temperature, from wind, and from people, lights, and equipment inside the building. Thế thì nội dung mà chúng ta sẽ trình bày gồm có các vấn đề sau đây. Cái thứ nhất là tải nhiệt, tức là tất cả những thứ mà chúng ta thấy ở trong một không gian nhất định, ví dụ như kể cả con người, cả các tòa nhà công trình, kể cả thiết bị, rồi là các vấn đề có thể ảnh hưởng đến hấp thụ năng lượng, kể cả gió, kể cả ánh sáng. And we're going to talk about how buildings produce greenhouse gases, primarily CO2, and we're going to talk about how to reduce the level of CO2 produced by buildings, cutting it in half if we can. Và sau đó thì chúng ta sẽ trình bày về phát thải khí nhà kính từ các công trình. Khí nhà kính cụ thể ở đây chủ yếu là khí carbonic, và làm thế nào để chúng ta có thể cắt giảm lượng phát thải khí carbonic này, nhất là có thể cắt một nửa nếu như có thể. Some of you may have seen this before. This is a bathtub, and the world is like a bathtub. And every year, 9.1 billion tons of CO2 are put into the atmosphere by our activities. Và về cái hình mà đang trình chiếu trên này thì có thể các quý vị đã thấy rồi, cái trái đất của chúng ta thì giống như là một cái bồn tắm vậy, và chúng ta có thể thấy là hàng năm thì chúng ta phát thải ra khoảng 9,1 tỷ tấn mét khí carbonic một năm. But the oceans and the atmosphere and the trees are able to absorb only, do you want to? Able to absorb only 5 billion tons of CO2. The other 4 billion tons are left in the atmosphere.
Tuy nhiên trong số chúng ta thì ví dụ như cây của con người chỉ có thể hấp thụ được khoảng 5 tỷ tấn mét khí carbonic thôi, còn 4 tỷ tấn mét còn lại thì nó thải ra không khí. The buildup of CO2 in the atmosphere each year is one of the causes of global warming. Và cái việc tức là tích tụ những cái lượng khí carbonic dư thừa không hấp thụ được này ra không khí, nó là nguyên nhân dẫn đến hiện tượng là trái đất nóng lên. It's an important issue. The thing that all of us can do is help to reduce the energy use of new buildings and existing buildings, thus reducing the greenhouse gases that they produce. Very simple. Và một vấn đề rất là đơn giản nhưng cũng hết sức quan trọng mà chúng ta có thể làm là trong quá trình chúng ta thiết kế và xây dựng công trình thì đảm bảo là công trình sử dụng ít năng lượng ít nhất có thể để giảm cái lượng phát thải khí nhà kính, khí carbonic ra môi trường. The Vietnamese economy is growing, the number of buildings being built is growing, and soon in the future, Vietnamese buildings will produce much more energy or use much more energy and produce much more greenhouse gases than they do today. Và cùng với quá trình phát triển kinh tế của Việt Nam thì chúng ta ngày càng có nhiều công trình được xây dựng hơn và lượng khí nhà kính phát thải cũng sẽ ngày càng nhiều hơn. Here's some examples from the recent past. This is from 1972 until 2010. Recently, you can see that the energy use is going up in Vietnam by 400% in the last 10 years. Over 10 years, yeah. Ở đây chúng ta có thể thấy trên hình là một biểu đồ về điện năng tiêu thụ của Việt Nam từ năm 1972 đến năm 2008. Và chúng ta có thể thấy là ở giữa hai cái đường gạch đỏ đấy thì tiêu thụ điện năng của Việt Nam trong vòng 10 năm qua đã tăng lên hơn 400 lần. So the amount of electricity used in Vietnam in 2009 is 4 times greater than it was 10 years earlier. Thế thì cụ thể là cái lượng điện năng tiêu thụ của Việt Nam. And because I need to finish the hang on. This moves. Hang on. So just wait until Okay. Thank you. Như chúng ta có thể thấy trên hình là cái lượng điện năng tiêu thụ vào năm 2009 ở đây thì gấp 10 lần, gấp 400 lần so với năm 2000, so với năm 1999. And here's a chart that shows the growth in electricity in the last 10 years in the three major cities, Ho Chi Minh, Da Nang, and Hanoi. In powers, electricity, it's the amount of electricity used. Is it saying power consumption? Vâng, như vậy thì ở đây chúng ta có thể thấy là biểu đồ trước thì chúng ta có tổng điện năng tiêu thụ, còn ở đây thì cái đường biểu đồ được chia tách làm 3 đường cho Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. 200% in Ho Chi Minh, 200% in Hanoi, and 300% in Hanoi, 200% in the other two cities. Thì cái tỷ lệ tăng trưởng của điện năng tiêu thụ của Thành phố Hồ Chí Minh là tăng gấp 200 lần, của Hà Nội là tăng gấp 300 lần và của Đà Nẵng cũng tăng gấp 200 lần. Okay. And here's an interesting pie chart. It shows that administrative and household buildings consume 38% of all electricity in Vietnam today. 38%. Và như chúng ta thấy ở trên cái biểu đồ hình ảnh này là tỷ lệ điện năng tiêu thụ của cái khu vực hành chính và hộ gia đình chiếm tới 38% trong tổng điện năng tiêu thụ của nền kinh tế. Industry and construction still consumes over 50%, but buildings consume when I click it too fast, it gets out of sync. Will not come back. Okay. But in the previous one, right? In the previous one, 38% is buildings, 50% is industry and construction. Và như vậy chúng ta có thể thấy cái tỷ lệ tiêu thụ điện năng ở khu vực hành chính và hộ gia đình là 38%, trong khi tỷ lệ này trong khu vực sản xuất công nghiệp và xây dựng là 52%. But this means that buildings are using a lot of electricity. In Hanoi, buildings use over 50% of electricity in the city. In Da Nang and Ho Chi Minh, it's just under 40%.
Và các công trình của chúng ta thì tiêu thụ rất là nhiều năng lượng. Ở Hà Nội thì tỷ lệ này lên tới trên 50%, trong khi ở Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh thì cũng xấp xỉ 40%. I think it's important to look at these numbers, at these statistics, to provide a context of our actions in designing buildings in the future. Tôi nghĩ là việc chúng ta xem xét những cái số liệu về tiêu thụ điện năng này là một việc hết sức quan trọng để chúng ta có cái cơ sở để thiết kế và xây dựng kiến trúc các công trình của chúng ta trong tương lai. Okay, and here's some data from the year 2010 on the left to 2020, showing that the growth in apartment buildings is the biggest potential growth in Vietnam, with offices at the bottom, but everything is growing, apartments growing the fastest. Và ở đây là cái biểu đồ về dự báo diện tích các công trình xây dựng ở Việt Nam từ năm 2010 tới năm 2020. Thì cái tỷ lệ tăng trưởng lớn nhất là ở trong khu vực nhà chung cư. Ở những cái thể loại công trình xây dựng khác, ví dụ như là khối văn phòng thì cũng có tỷ lệ tăng trưởng, nhưng nhiều nhất chính là nhà chung cư. This is not energy use, but this is growth in square meters of floor area. Và tăng trưởng ở đây thể hiện ở diện tích tính bằng mét vuông của các công trình xây dựng. Now, here's the growth in 2002 to 2012. Recently, in the last decade, it shows that the most significant growth has been in offices and residential. Và cái biểu đồ như các quý vị đang xem. I hit the wrong button. Do it all the time. Yes. Okay. Vâng, thì như các quý vị có thể thấy trên biểu đồ này là tỷ lệ tăng trưởng nhiều nhất là ở khối văn phòng và khối nhà ở. Đây là biểu đồ cho thấy số lượng cấp phép xây dựng từ năm 2002 đến năm 2012. So in our training today and tomorrow, we're going to focus on medium-sized office buildings as an example. In future sessions, we'll also focus on apartment buildings. Thế thì ở trong cái đào tạo tập huấn ngày hôm nay và ngày mai thì chúng ta sẽ tập trung vào các công trình có quy mô trung bình, và ở trong tương lai những cái khóa học sau thì chúng ta cũng sẽ tập trung vào các cái công trình nhà ở chung cư. Now these are really interesting numbers. These are preliminary numbers from Da Nang here and Ho Chi Minh, and these are from 1995 through 2014. We are collecting data for the last 20 years, and in particular, we're collecting significant data for the last 10 years. And when we started our VCEP project a year and a half ago, nobody knew how many buildings were built each year in Vietnam. No data. Piles of paper, but no data. So we collected data. Mr. Fung, here, Mr. Mr. Fung manages the data collection process. We collected data on the building stock for the last 10 years in 5 cities: Can Tho, Ho Chi Minh, Da Nang, Hai Phong, and Hanoi. Hanoi and Hai Phong, we're still collecting data, but we have the data for Da Nang, Ho Chi Minh, and Can Tho, and we're showing the data here for 2 cities. And we see that there has been a significant growth in the building construction in the last 10 years. I think it's better for you to show at least in the beginning what this graph means before you move on to the numbers. It's easier for them to understand that way. Anyway, just comment. Vâng ạ, thì như các quý vị có thể thấy ở trên biểu đồ này, đây là kết quả khảo sát số lượng các công trình từ 2 thành phố ở Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. Và chúng tôi đã thu thập số liệu từ năm 1996 đến năm 2015, tức là trong vòng 20 năm qua. 2 năm trước khi chúng tôi, tức là trước thời điểm 2 năm trước khi chúng tôi bắt đầu thực hiện chương trình VCEP thì chúng ta hoàn toàn không biết được là số lượng cấp phép xây dựng ở những công trình này, tức là những công trình có diện tích trên 2.500 m² ở các thành phố lớn là bao nhiêu. Và trong vòng 2 năm qua thì chúng tôi đã bắt đầu thu thập được số liệu như các quý vị thấy ở trên hình này. Đặc biệt là chúng tôi chú trọng vào số liệu 10 năm gần đây thì chúng ta có thể thấy là số lượng cấp phép xây dựng đã tăng lên rất đáng kể. Các thành phố mà chúng tôi tiến hành thu thập số liệu gồm có Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Cần Thơ. So let's look at No. What else? You said 5. 5. Hai Phong.
và Hanoi. Hải Phòng. Thế thì hiện nay chúng tôi đang trình bày ở đây là số liệu của thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. Còn một số thành phố khác thì hiện nay vẫn đang trong quá trình thu thập dữ liệu. Và anh Phong vừa rồi ở đây thì cũng là người phụ trách về các vấn đề về cơ sở dữ liệu của chúng tôi, là góp phần để thu thập các cái số liệu như các quý vị thấy trên hình này. Is that easier for you? Okay. Now, let me talk in some detail here about Ho Chi Minh. In the year 2007, there were 18 buildings built in Ho Chi Minh that were larger than 2,500 square meters of floor area. 18 buildings. Và bây giờ tôi sẽ phân tích số liệu về thành phố Hồ Chí Minh một chút. Thì vào năm 2007 thì chúng tôi chỉ thấy là có 18 công trình có diện tích sàn là hơn 2.500 m² được xây dựng. The next year, in 2008, there were 21 buildings built. In 2009, there were 35 buildings built. So với năm 2008 thì có 21 công trình với diện tích tương tự, và năm 2009 thì có 35 công trình. And then in 2010, there were 48 buildings built. Năm 2010 thì có 48 công trình. And then in the last 5 years, each year, 36 buildings, 41 buildings, 32 buildings, 31 buildings. Và vào trong vòng 5 năm trở lại đây thì chúng ta có lần lượt mỗi năm là 36, 41, 32, 40 và 45 công trình tất cả. So it varies by year, but in the last 10 years, significant growth of new buildings in Ho Chi Minh. Thế thì mặc dù là số lượng các công trình xây dựng mỗi năm nó có dao động, nó có thay đổi, nhưng mà chúng ta có thể thấy một cái hướng chung là số lượng các công trình trong vòng 10 năm qua đã tăng lên đáng kể so với thời gian trước đó. And you can see in Da Nang, since 2010, each year there's a larger number of buildings built each year. In 2010, 12 buildings. By 2015, 41 buildings. Ở Đà Nẵng thì chúng ta cũng nhận thấy một xu hướng tương tự như vậy, là có sự tăng trưởng đáng kể về số lượng các công trình với diện tích sàn lớn hơn 2.500 m². Vào năm 2010 thì chỉ có 12 công trình, nhưng năm 2015 đã lên tới 41 công trình rồi. And we're now collecting the data for Hanoi, but you simply can watch the number of buildings being built in Hanoi as you drive around the city to see the great growth in new large buildings in Hanoi. Và hiện nay thì chúng tôi không trình bày số liệu về Hà Nội ở đây, thế nhưng mà chúng ta cũng có thể quan sát và thấy là ở Hà Nội có rất nhiều công trình quy mô lớn được xây dựng, đúng không ạ? So what this data does, it allows us to now begin to project the growth of buildings into the future. Và nhờ có những cái dữ liệu lịch sử mà chúng ta thu thập được như vậy thì chúng ta có thể là đưa ra những cái dự báo về số lượng các cái công trình, tăng trưởng số lượng các công trình trong tương lai. And it allows us to examine the possible impacts of policies that the government of Vietnam might make moving into the future. Và đồng thời từ đó chúng ta cũng có thể dự đoán trước được tác động của những chính sách mà chính phủ Việt Nam sẽ ban hành đối với khu vực xây dựng trong tương lai. So here we are in 2015, right here. The Vietnam Energy Efficiency Building Code that was approved in 2013 is now just beginning to be enforced so that buildings are complying with it. Và như chúng ta thấy thì cái quy chuẩn xây dựng liên quan đến tiết kiệm năng lượng của Việt Nam đã được thông qua vào năm 2013 và cho tới hiện nay thì bắt đầu phát huy hiệu lực. So what this chart shows, it says that if each 5 years we revise the energy code in Vietnam and make it more stringent, make it require more energy efficient buildings each 5 years, that in the end of 25 years, it will have a significant impact on energy use in buildings. Và từ đó thì chúng tôi kết luận là nếu như chúng ta sửa luật, ví dụ như chúng ta điều chỉnh sửa đổi quy chuẩn xây dựng cứ 5 năm một lần, thì sau 25 năm chúng ta sẽ đạt được một cái tác động rất là đáng kể đối với việc tiết kiệm năng lượng. So if we look at it from another perspective, just in terms of reducing the amount of CO2 into the atmosphere from buildings in Vietnam, over 25 years, if we improve the energy code each 5 years, we will be able to, in the 25th year, reduce the CO2
by 1.2 million tons of CO2 each year. Và như vậy thì tôi xin được đưa ra con số cụ thể là như thế này: nếu như chúng ta điều chỉnh sửa đổi quy chuẩn xây dựng về tiết kiệm năng lượng 5 năm một lần để làm cho nó chặt chẽ hơn, yêu cầu gắt gao hơn về mức độ tiết kiệm năng lượng, thì vào năm thứ 25 chúng ta có thể giảm được một lượng khí carbonic phát thải đáng kể, và nếu tính trung bình ra mỗi năm thì chúng ta sẽ giảm được 1,2 triệu tấn mét. Now I'm forgetting the exact numbers, but this does not assume that every new building will comply with the code. This is assuming about 20% of the buildings comply with the code. Và tôi không có cái con số chính xác ở đây, nhưng mà một điều chắc chắn rằng là cái con số này mà chúng tôi đưa ra thì nó không dựa trên giả định là tất cả các công trình đều tuân thủ theo quy chuẩn xây dựng về tiết kiệm năng lượng, mà chỉ có khoảng 20% các công trình tuân thủ thôi. So our project is scheduled to last another 2 years. And in those 2 years, we're going to work with the Ministry of Construction and with the departments of construction in the major cities to try to implement these energy policies. Vâng ạ, thì dự án của chúng tôi sẽ còn kéo dài đến 2 năm sau, và trong cái thời gian này thì chúng tôi sẽ phối hợp với bên phía Bộ Xây dựng cũng như Sở Xây dựng của các thành phố lớn để đảm bảo là đưa những chính sách này vào thực hiện trong ngành xây dựng của chúng ta. Okay. Now, this is an interesting chart. This is a chart of the last 40 years of energy codes in the United States. Và cái biểu đồ này là một cái biểu đồ mà tôi thấy rất là thú vị, thì nó cho thấy là cái lịch sử sử dụng năng lượng, tiết kiệm năng lượng ở Hoa Kỳ trong vòng 40 năm qua. 40 years ago in 1975, the energy code had an impact that we're saying today is 100%. It actually caused in 1975 a 40% reduction in building energy use. 40% at this point. Như chúng ta có thể thấy là vào năm 1975 thì chúng ta ở Mỹ có một cái mức độ sử dụng năng lượng mà chúng tôi quy đổi ra là khoảng 100%. Thế và vào thời gian là khoảng Now, in the next 25 years, from 1975 until the year 2000, there was about a 15% improvement in the energy efficiency. Và 20 năm sau đó, tức là trong khoảng thì chúng tôi đã có được một cái mức độ tiết kiệm năng lượng tương đương với 15%. And during that period, the energy code was revised 3 times, in 1980, in 1989, in 1991, 2001. Và vào cái thời điểm đó thì chúng tôi đã sửa đổi cái quy chuẩn xây dựng về tiết kiệm năng lượng 3 lần. That is in 19, lần đầu tiên là vào năm 1980, yeah. Sau đó vào năm 1989, and then sau đó 2 times here, yeah. 1999 và năm 2001. But then, 2 things that were very important happened. The United States federal government said that this energy code must be complied with by every state, or the states must do better. So it became the basis for state codes. The second thing was that the U.S. Department of Energy started providing support services to develop the energy code and make it much more stringent or efficient. Và sau đó thì chính phủ Liên bang Hoa Kỳ đã áp dụng một cái quy định là tất cả các bang tại Hoa Kỳ đều phải tuân thủ theo cái quy chuẩn xây dựng này, quy chuẩn về tiết kiệm năng lượng này, hoặc là phải làm tốt hơn và áp dụng những quy định chặt chẽ hơn so với quy chuẩn của liên bang. Và sau đó thì Bộ Department of Energy, Bộ Năng lượng của Hoa Kỳ cũng đã góp phần vào để thúc đẩy và cải thiện cái quy chuẩn về tiết kiệm năng lượng trong xây dựng này hơn nữa trong những năm sau. Now, the process of doing this energy code in the U.S. is interesting. Mac Wallace and I have spent thousands of hours of our own time as volunteers as professional engineers and architects to help write these different versions of the energy code. Và bản thân cái quá trình mà phát triển cái quy chuẩn về năng lượng ở bên phía Mỹ thì cũng là một quá trình khá thú vị. Bản thân tôi cũng như là ông Mark Wallace ở đây với tư cách là kiến trúc sư và kỹ sư thì đã dành hàng ngàn giờ phối hợp với các cái bên liên quan để cải thiện quy chuẩn về năng lượng của Hoa Kỳ.
So let's say we produce an energy code in 2010, professional energy code. The Department of Energy reviews it, evaluates it, and certifies it's the national code. Và chúng tôi thì đã soạn thảo ra cái quy chuẩn về sử dụng năng lượng kỳ vào năm 2010, và sau đó cái quy chuẩn này được bên phía Bộ Năng lượng thẩm định, và sau đó thông qua chứng nhận là đây sẽ là một bộ quy chuẩn áp dụng cho toàn Hoa Kỳ. So this is an elaborate process, and the Department of Energy also has a staff of maybe 10 people at one of the national laboratories, PNNL, that supports and analyzes this energy code as it's being developed. Và đồng thời thì bên phía Bộ Năng lượng Hoa Kỳ cũng có khoảng 10 cán bộ ở trong phòng thí nghiệm PNN something. PNNL. Gọi là PNNL viết tắt. Thì các cán bộ đó đồng thời cũng góp phần để kiểm nghiệm cái quy chuẩn năng lượng đó toàn bộ thời gian về sau khi đó. So one of the ways PNNL, Pacific Northwest National Laboratory. Thì tất cả những cái phòng thí nghiệm ở phía Bắc, phía Tây rồi phía khu vực Thái Bình Dương đều tham gia vào quá trình này. They develop 16 types of buildings of different types, offices, stores, hotels, apartments, hospitals, etc. Và họ đã xây dựng khoảng 16 thể loại các công trình xây dựng, ví dụ như về văn phòng này, về khách sạn này, về bệnh viện, về trường học, vân vân. So we are taking one of those typical buildings tomorrow, the medium office, and we're starting with a building that is for the US and we're adapting it to Vietnam. Và ngày mai khi chúng ta tiến hành mô phỏng thì chúng ta sẽ bắt đầu áp dụng một trong những cái loại công trình mà bên phía phòng thí nghiệm của Bộ Năng lượng đã xây dựng nên. Đấy là cái văn phòng, tức là công trình văn phòng có quy mô trung bình, và cái cơ sở của chúng tôi là áp dụng mô phỏng của bên phía Hoa Kỳ. Sau đó chúng tôi là thực hiện những cái điều chỉnh để phù hợp với cái tình hình của Việt Nam cũng như cái bối cảnh của Việt Nam. And we will show some preliminary results later this morning for that medium office building in Vietnam. Và cuối cái buổi tập huấn sáng ngày hôm nay thì chúng tôi cũng sẽ trình bày cho các quý vị một số những cái phát hiện sơ bộ về các cái công trình văn phòng quy mô trung bình mà chúng tôi đã thực hiện điều chỉnh cho Việt Nam. And Mac Wallace, as I'm talking, he's trying to change one of the air conditioning systems in the building this morning. Và ngay cái lúc mà tôi nói đây thì anh Mark Wallace đang ngồi ở tại cái máy tính này và điều chỉnh một số những cái thông số về hệ thống điều hòa thông gió của tòa nhà mà chúng ta sẽ nghiên cứu. So, depending on whether he's smiling or frowning, we'll know he's being successful or not. Và các quý vị hãy thử xem nét mặt của anh ấy là nhăn hay là cười thì sẽ biết là anh ấy có làm được hay không. Okay, but let's go back to this slide. In Vietnam is way back here. In 2005, Vietnam developed its first energy code. 2005, never used it. Và hiện nay thì Việt Nam của chúng ta đang ở cái giai đoạn này của Mỹ, tức là năm 2005 thì chúng ta xây dựng một bộ quy chuẩn về năng lượng, nhưng mà chúng ta không bao giờ sử dụng đến bộ quy chuẩn đấy. So one thing they said is too complex. So in 2013, they have a second energy code that's simpler. Và vì sao người ta không sử dụng? Vì người ta nói là cái bộ quy chuẩn năm 2005 nó quá phức tạp. Thế cho nên là vào năm 2013 thì chúng ta có một bộ quy chuẩn về năng lượng mới. But it's not being used very much at all either. Mặc dù là nó đơn giản hơn nhưng mà chúng ta cũng chưa sử dụng nhiều lắm. The critical thing that needs to happen in Vietnam now is for buildings that are being designed to actually comply with the energy code. Điều quan trọng ở Việt Nam mà chúng ta cần làm ngay bây giờ đấy là đảm bảo cho những công trình đang được thiết kế, đang được xây dựng phải tuân thủ với quy chuẩn về năng lượng này. So the other thing that has not happened yet, we have an energy code in Vietnam for 2013. There is not, to my knowledge, there is not a definite plan for doing the next version. Một điều nữa mà chúng ta chưa đưa vào trong kế hoạch, đấy là mặc dù chúng ta đã có cái quy chuẩn tiết kiệm năng lượng năm 2013 rồi, nhưng mà chúng ta chưa lên kế hoạch cụ thể là khi nào thì chúng ta sẽ thực hiện một cái bản sửa đổi tiếp theo. So what the Ministry of Construction might do
is it might say, oh, we'll have our next code in 2018 or 2019, and we'll try to make it 5 or 10% more efficient than the current one. Có thể chúng tôi nghĩ là bên phía Bộ Xây dựng có thể đề ra một cái kế hoạch là năm 2018 hoặc năm 2019 thì chúng ta sẽ sửa đổi cái quy chuẩn về năng lượng một lần. Có thể đề ra phương án là cắt giảm sử dụng năng lượng thêm 5% nữa chẳng hạn. So right now, as part of our data collection, there's interest in seeing how many buildings that have been built since January 1, 2014, how they compare with the code. 14 or 15? 14. Okay. Because the code's 2013, okay, so right enforced in 14. Vâng ạ, như vậy thì bây giờ chúng tôi muốn xem là trong những cái số liệu về các tòa nhà mà chúng tôi thu thập trong thời gian vừa qua thì có bao nhiêu tòa nhà được thiết kế và xây dựng năm 2000 vào tháng 1 năm 2014 là tuân thủ theo cái quy chuẩn về tiết kiệm năng lượng đã được xây dựng năm 2013. So hopefully 20 years from now, in 2025, 35, you will be able to see a chart like this with new versions of your energy code that is better over time. Thì hy vọng là từ giờ cho đến 20 năm nữa, tức là năm 2035 thì chúng ta có thể vẽ ra được một cái đường biểu đồ như thế này cho thấy là Việt Nam đã có một quá trình cắt giảm sử dụng năng lượng dần dần cho đến cái điểm mà chúng tôi thực hiện được. From our experience in the United States, without doing this, if you don't do this, the buildings will not get more efficient. Theo kinh nghiệm thực tế của chúng tôi ở Mỹ thì nếu như chúng ta không theo một cái quy trình tương tự như thế này thì rất khó có thể đạt được một cái mức độ tiết kiệm năng lượng như chúng ta mong muốn. Very important. Điều này rất quan trọng ạ. Now here's another way of looking at this. This is a thermometer. It shows from 100% to 0. 0 means the building uses no energy at all. So in the United States, existing commercial buildings, commercial administrative buildings like here in Vietnam, the number used is 283, 284 kilowatt hours per meter square per year. That means every square meter of floor area of the building uses 283 kilowatt hours each year. Vâng ạ, thế thì ở đây chúng ta có thể thấy như là một cái biểu đồ sử dụng năng lượng mà nhìn thì nó giống như một cái nhiệt kế đấy ạ. Thì hiện nay các cái tòa nhà hành chính thương mại ở Mỹ có cái mức độ sử dụng năng lượng cao nhất tính ra là 283 kWh trên 1 mét vuông diện tích sàn một năm. Okay. Now that's actual buildings. It's all types of buildings everywhere in the US. So it's a big average. There's a lot of variation. Now, the next number down is if we do computer simulation models of those buildings, we get a slightly lower number, let's say 250 kilowatt hours per meter square per year. When you say those, you mean commercial buildings. Commercial. Và con số thứ hai ở đây là nếu như chúng ta tiến hành mô phỏng trên máy tính của những tòa nhà hành chính thương mại như thế này, chúng ta có một con số thấp hơn một chút, đấy là sử dụng điện năng vào khoảng 249,6 kWh trên 1 mét vuông sàn một năm. Thế thì mặc dù nó thấp hơn nhưng vẫn là cao nhất so với những cái tòa nhà, những cái công trình khác. So if we look then at three different versions of the energy code in the US, 2004, 2010, 2013, we see that the number goes from 250 kilowatt hours to 173 to 150. So there's been a substantial reduction. Và tương ứng với mỗi lần mà chúng tôi sửa đổi quy chuẩn năng lượng để đảm bảo nghiêm ngặt hơn, áp dụng cái mức tiết kiệm năng lượng cao hơn năm 2004, 2010, 2013 thì chúng ta cũng thấy là cái mức độ sử dụng năng lượng của cùng những công trình như thế này nó giảm đi đáng kể từ 250 kWh năm 2004 xuống 173 kWh năm 2010 xuống 150 kWh năm 2013. So tomorrow, when we go through and do computer analysis of this medium office, we're actually going to start with a version of the medium office here in Hanoi that will use about 320 kilowatt hours per meter square per year. Và ngày mai khi mà chúng ta thực hiện mô phỏng thì chúng ta sẽ dùng một cái mô hình là công trình văn phòng quy mô trung bình ở Hà Nội
với cái mức độ sử dụng năng lượng là khoảng 320 kWh trên 1 mét vuông sàn một năm. And this represents, in general, a current practice in Hanoi for a medium office. Và những cái thông số như vậy thì nó cũng là mang tính đại diện cho các cái tòa nhà văn phòng với quy mô trung bình ở Hà Nội. And one of the reasons is that buildings in Hanoi use a single pane glass and not from the perspective in the US, not very good glass. Cái lý do đó là ở Hà Nội thì chúng ta sử dụng các cái tấm kính đơn thôi, và nó không có chức năng cách nhiệt tốt theo như cái quy chuẩn và cái thông lệ ở bên phía Mỹ. And when we are finished tomorrow with about 5 or 6 different energy efficiency measures, we will go from 320 down to 160 kilowatt hours per meter square for this building. Và ngày mai khi chúng ta tiến hành mô phỏng thì chúng ta sẽ thảo luận các cái phương pháp để làm sao mà đưa cái con số sử dụng năng lượng ban đầu của chúng ta là khoảng 320 xuống đến 173. That's a reduction of 50%, roughly. Thế thì như vậy cái con số đó cũng là cắt giảm mức độ tiêu thụ điện năng khoảng 50%. And the implication for greenhouse gases is we can reduce the greenhouse gas output of that building by 50% as well. Điều đó cũng có nghĩa là chúng ta có khả năng cắt giảm khí nhà kính, phát thải khí nhà kính khoảng 50% tương ứng với mức độ sử dụng năng lượng. This is very important to reduce the energy and the greenhouse gas output of buildings. Và một cái điều rất là quan trọng là chúng ta phải cắt giảm tiêu thụ điện năng, từ đó cắt giảm được phát thải khí nhà kính đối với những công trình xây dựng. Now in the United States today, the target is in the next 15 years to be able to produce buildings, commercial buildings, offices, schools, apartments, hotels that use zero energy over a year's time, net zero energy buildings. Và ở Mỹ thì cái mục tiêu của chúng tôi đặt ra trong vòng 15 năm tới, đấy là xây dựng được những công trình thương mại, ví dụ như là bệnh viện, trường học, rồi khách sạn mà có tổng mức tiêu thụ năng lượng trong vòng 1 năm bằng không. That means buildings that are using 125 kilowatt hours per meter square or down to 75 kilowatt hours per meter square. In that range, if you add photovoltaic cells to the building to produce electricity when the sun is shining, you can get to a zero energy building. Như vậy có nghĩa là nếu như chúng ta xuất phát từ một cái cơ sở là mức độ tiêu thụ điện năng đang vào khoảng 127 kWh hoặc 79 kWh trên 1 mét vuông sàn một năm, mà chúng ta lại lắp thêm những tấm pin năng lượng mặt trời để có thể là tích tụ sản xuất điện năng trong cái thời gian có ánh nắng, có ánh sáng, thì tổng mức tiêu thụ điện năng của chúng ta sẽ là vào khoảng 0 trong vòng 1 năm. Now, in the U.S., there are major government policies and economic incentives that are given money to designers and building owners to allow this to happen. Và ở bên phía Mỹ thì chúng tôi cũng có những cơ chế chính sách khuyến khích để ví dụ như là về kinh tế, về chính sách vân vân, có thể là thưởng tiền để cho những cái kiến trúc sư cũng như là cơ quan thiết kế rồi chủ công trình áp dụng những cái biện pháp để tiết kiệm năng lượng trong các công trình của mình. And if this is to happen in Vietnam, the Vietnamese government is going to have to set the policies and provide economic incentives to designers and building owners. Và ở bên phía Việt Nam, nếu như chúng ta muốn áp dụng cái bài học kinh nghiệm này thì bên phía chính phủ cũng phải có những cái chính sách tương tự, rồi là cung cấp những cái khuyến khích thưởng bằng tiền. There are not any examples of effective incentives yet here in Vietnam. Và ở Việt Nam hiện nay thì chúng tôi vẫn chưa thấy những cái ví dụ điển hình về cái cơ chế khuyến khích hiệu quả. Okay, let's continue on here. Now, how do we achieve high performance buildings? Our goal today and tomorrow is to show you how architects can reduce the need for air conditioning in buildings by 20 to 50%. Và làm thế nào để chúng ta đảm bảo được tòa nhà hiệu năng cao, tiết kiệm năng lượng ạ?
Thế thì trong thời gian buổi tập huấn ngày hôm nay và ngày mai thì chúng tôi sẽ có các kiến trúc sư và kỹ sư của chúng ta trình bày những phương án để giảm cái điện năng tiêu thụ của hệ thống điều hòa thông gió xuống khoảng 20% hoặc 50%, xuống mức cắt giảm khoảng 20 đến 50%. And this is not magic. It's some very simple strategies can be used. Use less glass, use better glass, shade the glass. Thì chúng tôi nói như vậy không phải là chúng tôi sẽ làm ảo thuật phù phép ra được như thế, mà chúng ta có những cái biện pháp, những cái chiến lược rất là đơn giản thôi. Ví dụ như là chúng ta thay đổi những cái vật liệu xây dựng, hoặc là chúng ta sử dụng cái vật liệu kính tốt hơn, ví dụ như là kính mà có cái phủ dâm hoặc là kính có cách lớp. And we will show you the amount of impact each of those actions has on our medium office building. Thế thì chúng tôi cũng sẽ phân tích cho các quý vị thấy là những cái thay đổi vật liệu xây dựng như vậy, từng biện pháp nó có tác động như thế nào đối với việc tiết kiệm năng lượng của chúng ta. Another way to state the goal is for architects to create building architectural features that are sustainable, resilient, and green. Và nói một cách khác đi nữa thì mục tiêu của các kiến trúc sư của chúng ta là phải thiết kế ra được các cái công trình mà nó mang tính bền vững, nó chống chịu được với tác động của khí hậu và là các công trình xanh tiết kiệm năng lượng. We don't have a time problem. So let's look at the variation, the amount of change in energy patterns by type of building. This will be important for you to understand as you try to design buildings for energy efficiency in the future and as you try to simulate them on the computer. Bây giờ thì chúng ta sẽ xem là những cái loại hình công trình khác nhau thì sẽ có mức độ năng như thế nào. Điều này là rất quan trọng trong cái việc chúng ta thiết kế công trình và trong cái mô phỏng của chúng ta sẽ thực hiện ngày mai. So in our analysis, we tend to use typical buildings, very simple building geometry. Here we have an office building, a hospital, a school or education building, a high-rise apartment, a retail store, and a hotel. Very simple shapes. Thế thì ở đây khi mà chúng tôi đưa vào mô phỏng thì chúng tôi có những cái cấu hình các tòa nhà, các công trình rất là đơn giản. Ví dụ như các quý vị có thể thấy là văn phòng, bệnh viện, trường học, nhà chung cư cao tầng, các cái cửa hàng bán lẻ rồi khách sạn thì rất là đơn giản thôi, hình thù rất là đơn giản như thế này. But the simple shapes allow us to look at the schedule of use of the different buildings. For example, an office building is used primarily in the daytime. A residential building or a hotel is used 24 hours a day, but primarily at night. Thế thì cái mục đích của chúng tôi là gì? Để xem xét cái mục đích sử dụng các cái văn phòng hay là các cái công trình ở đây. Ví dụ như các cái tòa nhà văn phòng thì sẽ sử dụng chủ yếu vào thời gian là ban ngày, trong khi nhà chung cư hay là khách sạn thì sẽ sử dụng vào khoảng 24 giờ trong ngày nhưng chủ yếu là vào buổi tối. At least parts of hospitals are used 24 hours a day. Hoặc ngay cả bệnh viện thì ít nhất là ở một phần của bệnh viện cũng phải chạy liên tục trong 24 giờ. So, but this is what we do with the simplified building shapes for energy analysis. Thì đấy là cái lý do vì sao mà chúng tôi áp dụng những cái cấu hình rất là đơn giản đối với các cái công trình này. So here we have 6 building types, some of the ones I showed on the previous slide. Here is the average energy use per year of a office building, about 140 to 150 kilowatt hours per meter square per year. Thế thì trong cái biểu đồ này thì các quý vị có thể thấy là mức độ tiêu thụ điện năng của các công trình như tôi đã trình bày ở cái hình chiếu trước đây. Về các công trình văn phòng thì mức độ tiêu thụ điện năng vào khoảng 150 kWh trên 1 mét vuông sàn một năm. But you will see tomorrow that actually our example building is going to start using almost twice as much energy, and at the end when it's more efficient it will be here. Thế thì trong cái mô phỏng ngày mai thì các quý vị có thể thấy là ban đầu, tức là cái mức cơ sở của chúng ta đấy là tiêu thụ điện năng của các công trình văn phòng vào khoảng 300 kWh một mét vuông sàn một năm, và đến cuối buổi khi mà chúng ta đã đề xuất các phương pháp để cắt giảm tiêu thụ điện năng rồi thì sẽ giảm được xuống còn cái mức như hiện nay chúng ta đang thấy trên hình là 150 kWh trên 1 mét vuông sàn một năm. A complex urban hospital
with many functions in it will use 350 to 400 kilowatt hours per meter square. Và một bệnh viện đa chức năng sẽ sử dụng vào khoảng 400 kWh trên 1 mét vuông rào một năm. But yesterday, 2 days ago, our team was in Da Nang. We visited a small rural health clinic, and it did not have operation suites or complex equipment, and we think its energy use was way down here. So there's a lot of variation. Và vào khoảng 2 tuần trước đây thì chúng tôi có thực hiện một cái khóa ở trong Đà Nẵng, và lúc đó thì chúng tôi cũng có chuyến thăm thực địa tại một bệnh viện nhỏ ở nông thôn, và họ cũng không có máy móc gì phức tạp cả. Thì cái mức độ tiêu thụ điện năng nó vào khoảng là ở cái chung cư cái mức như các quý vị thấy là khoảng gần 100, xin lỗi, chỉ hơn 50 kWh trên 1 mét vuông rào một năm thôi. So a typical apartment building is going to use less than an office building. It'll use 60 to 75 kilowatt hours per meter square per year. Và đối với các công trình như là nhà chung cư thì sẽ sử dụng ít năng lượng hơn đối với công trình về văn phòng thì khoảng là 60 đến 75 kWh trên 1 mét vuông rào một năm thôi. And retail and hotels use a lot of energy. They're using 250 to 300 kilowatt hours per meter square. Và các công trình như là cửa hàng bán lẻ hay là khách sạn thì sử dụng nhiều điện năng hơn, vào khoảng là từ 240 đến 250 kWh trên 1 mét vuông rào một năm. So I comment, there's a lot of variation by building type. If you look at the variation by city, from Hanoi to Da Nang to Ho Chi Minh, not very much variation. Thế thì như chúng ta có thể thấy là cái mức độ tiêu thụ điện năng trên thực tế là nó phụ thuộc vào cái loại hình công trình nhiều hơn. Còn nói về địa điểm thì chúng ta có thể xem ở cả cái biểu đồ này, thấy có Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, thì cái xu hướng về tiêu thụ năng lượng nó chỉ là giữa các công trình với nhau thôi, chứ giữa các địa điểm nó không có dao động nhiều. If you look at the detail, month by month energy use, the pattern in Ho Chi Minh and in Hanoi is very different. Ho Chi Minh energy use is pretty much the same every month, and the most severe months are March to May in the springtime. Here in Hanoi, it's very different. Big cooling loads in the summer and a little bit of heating in the winter. Thế thì nếu như chúng ta phân tích cái số liệu về tiêu thụ điện năng ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh theo tháng thì chúng ta sẽ thấy là cái dao động tương đối lớn. Ví dụ như ở Thành phố Hồ Chí Minh thì nó cứ bằng trong cả năm, còn cao nhất là vào khoảng tháng 3 đến tháng 5, tức là vào mùa xuân. Còn ở Hà Nội thì nó dao động nhiều, đặc biệt là tiêu thụ điện năng lớn nhất là vào mùa hè để làm mát. Thế còn vào mùa đông thì là thêm một chút để cho làm nóng sưởi ấm thôi. That's for me. Okay. And this is an interesting chart because this shows just two building types, offices and apartments, and two cities, Hanoi and Ho Chi Minh. And it shows the details of energy use for different functions. So you have elevators or lifts, you have electrical equipment of different types, and you have in yellow the lights. Thế đây là một cái biểu đồ tương đối là thú vị đấy ạ. Nó cho thấy là mức độ tiêu thụ điện năng ở trong hai loại công trình là văn phòng và nhà ở hai thành phố là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Thì chúng ta có thể thấy ở đây là màu xanh chuối là cho thang máy này, màu tím là cho các thiết bị trong công trình, và màu vàng là để chiếu sáng. Then you have hot water, fan energy to move the air, like you can hear the air moving here. Heating energy to heat the air here. And cooling in blue to cool the air. So this is very little heating in Hanoi, no heating at all in Ho Chi Minh, and you can see the difference in patterns. Và tiếp đó là màu cam là điện để đun nước nóng, màu ghi là điện quạt, màu đỏ là để sưởi ấm, và màu xanh xanh da trời đậm đấy ạ, là để làm mát. Thì chúng ta có thể thấy là ở Hà Nội và ở Thành phố Hồ Chí Minh là nó khác nhau rất nhiều, đúng không ạ? Okay, and what you see is that also the uses of energy vary between the office and the apartment. In the office, almost half of the energy an office uses is for elevators, electrical equipment, and office equipment and lights, almost half.
In the apartment, maybe 20% is for those uses. But in the apartment, the major use is hot water, whereas there's almost no hot water use in office. Và chúng ta cũng có thể thấy là cái mục đích sử dụng điện năng ở các công trình như là văn phòng hay là nhà ở thì nó cũng khác nhau rất nhiều. Ví dụ như ở văn phòng thì đến khoảng 50% tổng năng lượng tiêu thụ là dành cho các thiết bị như thang máy này, thiết bị khác rồi chiếu sáng. Trong khi ở các khu vực nhà ở chung cư chẳng hạn thì cái lượng điện năng tiêu thụ cho các mục đích đấy nó chỉ là khoảng 20 đến 30% thôi. Với nhà ở thì điện năng tiêu thụ chủ yếu là để đun nước nóng, trong khi điện để đun nước nóng ở các công trình như là tòa nhà văn phòng thì lại rất là ít, hầu như không có. All right, now let's look at variations not by building type but by climate. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nghiên cứu về các cái dao động trong tiêu thụ điện năng không phải là tùy theo các công trình tòa nhà mà là theo các loại hình khí hậu. I'm going to introduce some basic climate concepts. Tôi sẽ nói sơ qua về các cái khái niệm về khí hậu thời tiết. In the United States, in the continental United States, not Hawaii, not Alaska, the climate of Vietnam is represented by one part of the United States, Miami, Florida. Thế thì ở đây tôi sẽ giới thiệu về cái vùng khí hậu ở phía nam nước Mỹ này, không phải Hawaii, còn phải Alaska là ở phía gần Bắc Cực đấy ạ. Thế thì cái khí hậu của Việt Nam ở đây nó tương ứng với một cái điểm nhỏ nhỏ này của nước Mỹ thôi ạ. So, if we look at the pattern of use, here's Hanoi and here's the months of the year. It's cool. If we look at the temperature, air temperature, varies from a low of 13 up to a high of 35 or even more. It's been up higher than that last summer. But here's the pattern. Và chúng ta có thể thấy ở cái biểu đồ này thể hiện cái đường nhiệt độ trong một năm. Thì thường nhiệt độ thấp là vào khoảng đầu năm tháng 1, tháng 2, nhiệt độ có thể xuống thấp nhất là khoảng 13 độ C. Và ở trong năm khi lên tới cái cao điểm là mùa hè thì khoảng là 35 độ. Thế trong những năm vừa rồi thì tôi thấy nó có thể cao hơn một chút. If we look at the monthly pattern in Da Nang, it's a little hotter, but it's the same pattern. It just does not get so cold in the winter. Nếu như chúng ta xem cái khuynh hướng về đường nhiệt độ mùa năm ở Đà Nẵng thì nó cũng tương tự như vậy. Tuy nhiên nhiệt độ vào cái mùa thấp điểm ở Đà Nẵng thì nó không thấp như ở Hà Nội. Here's Ho Chi Minh. It's almost always the same. It's I think of Ho Chi Minh. I visit Ho Chi Minh. It's going to be 33 degrees C in the daytime and 24 or 27 at night. It's pretty much what it is. Here's the hottest months, March to May. Và ở thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta thấy là nó cứ bằng thế này thôi, đúng không ạ? Có thể dao động một chút. Để ban ngày thì có thể là 33 độ C, buổi đêm thì có thể thấp là khoảng 24 độ C. Và theo như tôi thấy những cái tháng nóng nhất là từ tháng 3 đến tháng 5. I'm going back here to Hanoi. You see this pattern of the temperatures in Hanoi. When we look at the pattern in the computer of the energy use by month, it's remarkably similar. Và ở Hà Nội thì khi mà chúng ta phân tích lại cái biểu đồ thì cái dao động của sử dụng năng lượng giữa các tháng thì nó cũng tương tự như nhau. Okay, so all right, we'll talk from the Vietnamese version. Okay. I'm not. So let me. Okay, we've got a problem. Okay, the traditional data for weather that's available in Vietnam is averaged over a long period of time. It's not detailed enough or accurate enough for energy simulations of buildings. Cái dữ liệu về thời tiết của Việt Nam thì nó là dữ liệu trung bình trong một khoảng thời gian dài, và như vậy thì nó không đủ chi tiết để thực hiện mô phỏng về năng lượng cho các công trình tòa nhà. So the old way of doing analysis of buildings was to look at the average conditions every month or every 3 months. The new way is dynamic energy simulation every hour, or the program we're using, it's every 10 minutes.
Thế thì cái phương pháp cũ đấy là chúng ta dựa trên những cái dữ liệu về thời tiết, ví dụ cứ trung bình 1 tháng hay thậm chí trung bình 3 tháng. Tuy nhiên cái phương pháp mới ở đây là chúng ta phải mô phỏng tiêu thụ năng lượng theo từng giờ, thậm chí là cứ 10 phút một lần. Until our project bought a weather processing software program, the only dynamic weather file that existed for Vietnam was in Hanoi. Thế thì trước khi mà chúng tôi đưa một cái phần mềm xử lý thời tiết vào trong cái chương trình này tại Việt Nam, thì ở Việt Nam chúng ta chỉ có một cái file duy nhất là kết quả của việc phân tích thời tiết động là ở Hà Nội. And in the last several months, Mr. Vuhu here has generated new weather files, hour by hour weather files, 8,760 hours a year for Da Nang and Ho Chi Minh. Và trong vòng những tháng vừa qua thì anh Vũ ở đây đã xây dựng cái dữ liệu thời tiết cho Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh theo giờ, một năm có 8.760 giờ. And we will generate weather files for additional cities. Dạ, xin lỗi cho Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh, không phải cho Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh ạ. Và chúng ta sẽ sử dụng cái file về dữ liệu thời tiết này để thực hiện mô phỏng. So the format that we're using for annual weather file is called, whoops, darn it. It's called Energy Plus Weather, EPW. And we have these files available. You can download them and use them for your own use. Thế thì ở đây cái file về thời tiết mà chúng ta sẽ sử dụng để làm mô phỏng là theo định dạng EPW, tức là viết tắt của Energy Plus Weather, và các bạn có thể download cái file này về nhằm mục đích cá nhân sử dụng cũng được. To show you the complexity of the weather data when we're looking at hour by hour weather, we're going to show you about 20 or 25 slides. And these will be slides of Hanoi weather data. And Vu will show you those in a few minutes. Thế thì để cho các quý vị thấy là cái dữ liệu về thời tiết nó có thể phức tạp đến mức nào, thì chúng tôi sẽ cho các quý vị xem một số slide. Một ít phút nữa đây thì anh Vũ sẽ trình chiếu cho chúng ta.